Dựng phòng lễ hội sẽ được cài lên lục áo một bó hoa hồng đỏ thắm, đựng sắc dịu dàng thiêng liêng cao cả, tượng trưng cho niềm hạnh phúc vô biên. Con còn cha như còn trời đại dương, đấng sông thanh muôn đời con ghi tạc, con dưỡng nuôi tạo độ một vóc hình. Đây chính là niềm vui lớn nhất, quý giá nhất trong một kiếp người. Vì thế xin quý vị hãy trân trọng giữ gìn. Mắt cha mẹ dù già cũng ấu thơ, dù cao như núi cũng mong chờ, dù giàu cũng thấy mình đau khổ, dù sống như hồn cũng ngẩn ngơ, hoài niệm về hai đấng sinh thành. Và thật không may cho những ai sớm mất mẹ, mất cha sẽ nhận được một bó hoa màu trắng để cài lên ngực áo, tượng trưng cho sự bất hạnh, sự thiếu vắng tình thương và niềm nhớ nhung da diết vì mất mẹ, mất cha là mất cả bầu trời. Và đây cũng là niềm đau nhận tâm đăng lễ. Nam mô ta ba giáo chủ.